Dù mái lá có thủng vài chỗ, mưa dột rơi tông tông xuống sàn, nhà của người miền Tây vẫn là chốn ấm cúng nhất. Trong gian bếp nhỏ, nồi cơm trên bếp củi tỏa khói thơm lừng. Bên ngoài tiếng mưa hòa vào tiếng gió rì rào qua hàng dừa, khiến cả nhà quây quần bên mâm cơm càng thêm thân tình. Ở miền Tây, cái ấm không chỉ từ ngọn lửa, mà còn từ nụ cười chân chất, từ câu hỏi han giản dị mà chan chứa nghĩa tình. Người miền Tây khi đi xa, giữa phố thị đông đúc, vẫn nhớ mái nhà đơn sơ bên sông, nhớ tiếng mưa rơi trên mái lá, nhớ mùi khói bếp quyện cùng mùi cá kho thơm phức. Những lúc trời đổ mưa, lòng lại trùng xuống, như thấy bóng mình ngày xưa ngồi nép bên vách, nghe má kể chuyện đời. Dù nơi xứ người có bao nhiêu tiện nghi, thì cái ấm áp nơi quê nhà vẫn là thứ không gì thay thế được.